Hội An là một trong những thành phố cổ nổi tiếng nhất của Việt Nam chúng ta. Nơi đây từ lâu vốn là một thương cảng sầm uất, thu hút rất nhiều những thương gia đến từ Trung Quốc, từ Nhật Bản và thậm chí cả những người châu Âu. Họ mang theo không chỉ hàng hóa mà kèm theo đó chính là văn hóa, là lễ giáo, là tín ngưỡng, là những tập tục rất là huyền bí. Tôi được nghe nói rằng có một tấm bia làm bằng đá, ở trên đó có khắc ghi những ký tự vô cùng là bí ẩn. Đến nay vẫn chưa có một nhà khảo cổ hay là một nhà khoa học nào có thể lý giải được. Đó cũng chính là lý do mà tôi có mặt tại Hội An ngày hôm nay. Tôi hy vọng rằng các bạn sẽ cùng tôi tìm hiểu và biết đâu chúng ta sẽ cùng tìm thấy một manh mối nào đó thì sao? Đây là cây sộp đa nằm ở ngay trên đường Phan Châu Trinh của thành phố Hội An. Nếu như mọi người đi qua thì sẽ thấy nó rất là bình thường như rất nhiều cây đa khác. Tuy chỉ có một vài cái nó khác biệt hơn một chút là nó nằm ở trên một bãi đất trống. Nó không nằm gần những cái nơi thờ tự mà chúng ta thường biết, được nghe qua như là cây đa, bến nước sân đình hay là cái ngôi chùa chiền nào đấy. Tuy nhiên, ở ngay phía sau cây đa này có một di vật rất đặc biệt. Bây giờ thì xin mời các bạn hãy cùng tôi đi vòng ra phía sau để tìm hiểu xem tấm bia đó có điều gì đặc biệt mà thách thức giới khảo cổ học không những ở Việt Nam mà rất nhiều nước trên thế giới, đặc biệt là Trung Quốc hay là Nhật Bản tới tìm hiểu nhé. Vào năm 1985, Ban Quản lý Di sản Hội An, nay là Trung tâm Quản lý Bảo tồn Di sản Hội An, đã phát hiện một tấm bia lạ bên trong gốc cây đa cổ thụ ở cuối đường Phan Châu Trinh, nay thuộc khối 4, phường Cẩm Phô, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam. Nghiên cứu sơ bộ bước đầu, cơ quan quản lý di tích nhận định đây là tấm bia có ảnh hưởng rất lớn về tín ngưỡng, đời sống dân gian đầy huyền bí, song chưa có cơ sở kết luận một cách chính xác nó được tiền nhân dựng lên với mục đích gì. Nội dung văn bia được các nhà nghiên cứu khảo cổ đánh giá đây là tấm bia khá đặc biệt. Họ chia nội dung chạm khắc trên tấm bia ra làm 3 phần. Cụ thể như sau: phía trên cùng được khắc 3 vòng tròn, dưới cái vòng tròn chính giữa là một hàng chữ khắc sâu hơn, rõ nét: Bắc đế sắc lệnh lập cực, ngự phong yểm thủy đạo. Tuy viết theo kiểu chữ nôm, nhưng vì người xưa viết theo lối trấn yểm huyền bí nên rất ít người hiện tại có thể dịch được cũng như diễn giải ý nghĩa của dòng chữ này. Lúc đó, Ban Quản lý Di tích Hội An đã mời một sử gia tên tuổi đọc giúp hàng chữ trên, và người này cho biết đại khái rằng đây là một câu của người phương Đông theo đạo lão, dùng với mục đích trấn yểm. Dưới vòng trong bên trái của tấm bia khắc hình sao Bắc Đầu thẳng đứng, dọc theo thân bia khắc 7 vòng tròn nối nhau bằng một vạch thẳng. Đây là hình tượng của sao Nam Tào. Tiếp đến phía dưới nữa là hàng chữ Án Mani Bát Mê Hồng. Phía dưới khắc 3 đạo bùa, lá giữa hình vuông, 2 lá bên phải nhỏ hơn, hình chữ nhật. Các nhà nghiên cứu cho rằng những lá bùa này rất giống với các lá bùa ém yểm được ghi trong sách của các đạo sĩ, thầy phù thủy, thầy địa trước đây. Còn phần dưới cùng là hàng chữ Thái Nhạc Sơn. Với 3 chữ này, các nhà nghiên cứu cho rằng đây là biểu tượng về sự to lớn, là Thái Sơn Bắc Đế, nơi cư ngụ của thần Bắc Đế.
Tức là khi mà sinh ra là cái cây đa này là biết là đã có rồi chứ chú không biết nữa là cái giai đoạn nào. Vâng. Cái giai đoạn nào thì mình không biết được. Đó. Thì khi mà chú còn nhỏ ấy thì là đã phát hiện ra cái rồi này chưa? Cái này có rồi. Có rồi à? Lâu rồi, khi mình lớn lên là đã biết cái đa này có rồi đó. Thì chú có tò mò là những cái ký hiệu ở trên tấm bia này? Không, con nói chịu, con nói là chịu mình làm ra mình biết được. Tại vì có nhiều người họ tới đây, bây giờ hồi xưa là ví dụ như ở bên hắn tới cũng tìm hiểu chứ. Những người mà học bên khẩu cổ thì chi đó kìa. Vâng. Họ tới họ có tìm hiểu nhưng mà mình cũng không đi sâu vô cái chuyện đó. Vâng. Đó, nên mình cũng không biết. Chú ước tính là cây đa này có được bao nhiêu tuổi rồi? Ồ, nếu đó. Hơn 100 năm cả. Lâu lắm rồi. Không có thời kỳ của Nhật kia. Vâng. Không có thời kỳ của Nhật kia, đúng không? Vâng. Đó. Nên chờ chú thì cũng là nói cho ở đây nhưng mà cũng không tìm hiểu cái chuyện này. Nếu mà bằng mắt thường ở cái thời đại của tôi, một cái người mà mới đến đây bằng tất cả những cái kiến thức mà thu thập được thì tôi có thể lờ mờ hình dung ra đây gần như là một cái miếu với những viên gạch được xây bao phủ lên cái tấm bia này. Có thể nó là một cái miếu. Miếu thì các bạn biết rằng nó là những cái nơi thờ tự rất là nhỏ, không phải là chỉ để thờ cúng những cái vong linh, nó cũng có nhiều mục đích khác. Thì cái miếu này đã tồn tại ở đây vì một cái lý do nào đấy mà cho đến thế hệ ngày nay thì không ai biết được nữa. Mà nếu mà ai biết thì họ cũng chỉ là dựa trên những cái suy đoán giống như tôi thôi, bởi vì gần như là những cái tư liệu về cái này tôi nghĩ là thế hệ gần đây, những người còn sống thì khó ai có thể biết được. Người dân sinh sống quanh đây còn kể rằng đã có một nhóm người, có thể là người Nhật trẻ tuổi, đến phố cổ Hội An tìm tới gốc cây đa, bỏ công cắt rễ, đục gốc cây chừng một buổi để tìm tấm bia. Có thể những người này là hậu duệ của những thương gia Nhật Bản từng đến sinh sống, buôn bán ở Thương Cảng vào thế kỷ thứ 17. Sau khi xây dựng chùa cầu, các thương gia người Nhật đã dựng tấm bia và có thể những hình thù bí ẩn trên tấm bia là bí mật của họ. Vì ghi chép, vẽ lại các hình thù đó, những người trẻ tuổi đã tìm tới một cây đa cổ thụ khác nằm sau lưng đình Cẩm Phô, đối diện với cây đa này non 100 mét, và đào tìm được cổ vật trong lòng đất rất có giá trị. Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng ngày xưa người dân vùng hạ lưu rất coi trọng việc trị thủy. Có nhiều khả năng những lạch nước đầm lầy thường gây ra lụt lội kinh hoàng ở khu vực Hội An xưa kia, nên dân làng đã dựng bia trấn yểm nhằm trị thủy, cầu mong cuộc sống yên bình. Một số nhà nghiên cứu khác cũng cho rằng đây là tấm bia yểm có liên quan về tín ngưỡng, tâm linh đến việc thờ phụng thần Bắc Đế. Ở phố cổ Hội An, vị thần này còn được gọi bằng các tên khác nhau như Bắc Đế Trấn Võ, Huyền Thiên Đại Đế. Đây chính là vị chủ thần đang được thờ cúng tại chùa cầu. Về niên đại của tấm bia cũng chưa có ai đưa ra mốc thời gian được. Có ý kiến cho rằng đây là tấm bia do người Nhật đặt để trấn yểm cái đuôi con cù. Bia được dựng cùng năm các thương gia Nhật Bản góp tiền xây dựng chùa cầu. Như vậy cho tới hôm nay, tấm bia cổ này vẫn còn gói ghém, chôn vùi, ẩn giấu nhiều điều bí mật lạ lùng và đang cần những lời giải thật thuyết phục của các nhà nghiên cứu, khảo cổ. Tôi để ý thấy rằng là ở đây không chỉ có một chiếc bát bằng đất nung mà còn có một cái chiếc bát nữa ở đây nhưng mà đã vỡ rồi. Không hiểu những cái đồ này ở đây có nghĩa là gì. Có thể là một cái thờ cúng của người xưa ở cái khu vực này, và sau đó cái cây đa nó phát triển, nó bủa vây.
để ý ở những cái ngóc ngách này. Nếu mà ở đây mà có cái gì đấy thì cũng đã bị người dân ở đây lấy rồi, nếu mà cái đồ có giá trị. Những cái viên gạch này thì nó rất là đặc biệt. Đây tôi lấy cho các bạn xem. Nó hình vuông và nó kích thước của nó phải bằng một cái bánh chưng như thế này, được xếp lên nhau. Chứ ở đây thì tôi không thấy có những cái chất kết dính nào cả. Những cái viên gạch này mặc dù không có vữa để kết dính, nhưng vì cái sức đè nặng của cái cây này và những cái rễ này nó giống như những cái con rắn ấy, nó bóp chặt lại thì khiến cho nó có cái độ cứng liên kết khá là tốt. Đấy, cái này thì không thể lấy được ra. Đây chỉ duy nhất là cái khúc này thì mới bỏ được cái viên gạch này ra thôi. Ở đây thì cũng có hình như có dấu hiệu của vữa này. Đây này, những cái chất trắng trắng này dính vào. Vậy thì lý giải như vậy thì có khi nào mà cũng có người đã từng tới đây và lục tung cái chỗ này lên để xem có cái cổ vật gì không? Đây cũng là một cái giả thuyết mà tôi nghĩ hoàn toàn có cơ sở đấy. Sau đó họ mới xếp lại như cũ như này. Đây là một trong những cái địa điểm mà có rất nhiều bí mật mà tôi đã từng ghé qua, và nó cho tôi một cái gì đó rất là tò mò, muốn tìm hiểu. Tôi ước mình có thể bật tung cả cái cây này lên để xem hết phía trong nó. Hoặc tôi ước có một cái cỗ máy thời gian để quay về ngày xưa, xem khu vực này nó từng là có hình dáng như thế nào. Những cái ký tự ở trên tấm bia này bây giờ thì nếu mà các bạn nhìn thì thấy rằng nó khá là mờ. Tôi sẽ phải làm cách nào đấy để cho nó rõ hơn, để tôi sẽ ghi lại. Biết đâu có bạn nào đó nghiên cứu về những cái văn hóa như thế này thì các bạn có thể là có được cái gợi ý hay lạc quan hơn, đó là những cái câu trả lời giúp cho tôi cũng như là tất cả mọi người quan tâm tới một cái thời kỳ lịch sử của Hội An. Bây giờ thì có thể tôi sẽ lấy một cái chất liệu nó không làm hại tới cái bia đá này để làm nổi bật nó lên. Tức là bây giờ con tìm một miếng giấy. Miếng giấy. Con in đây. Cái gì là bắt đầu con lấy cây bút chì con cà, tức là ví dụ mấy cái chỗ lộn á, tức là hắn không cà thành cái mặt chữ á. Tức là sao không hiện cái mặt chữ nó lên cái tấm giấy đó. Vâng. Đó đấy, mình về mình cua bắt đầu phải đưa mấy người nhập nhiết rồi kia ngồi họ đạp vào cua rồi phải không? Là cái dạng chữ của hắn là đó. Mấy em có làm gì á nghe, là trước khi ấy dụ như cái bia nó là phải xiên nùa nghe. Dạ. Rồi để nghề đó cho chứ lần ngoái rồi rốt là rốt rồi xúc phạm là không được nha. Vâng. Vâng, cháu cũng ý thức được cái đấy mà. Tức chú ấy ở đây khu vực cây đa này thì chú ở đây đã lâu ấy, thì có cái gì đấy nó cái tâm linh mà nó ứng nghiệm chưa? Có những hiện tượng này từ mưa gió ra, có những lúc mà như này hồi trước khi đà này có bọt, tức là trống ở tràn, mưa gió với bị những bà đáng dùng rớt cục bát xuống, bụi rớt xuống cái bo dùng biến mất. Từ dưới tức là mình nghĩ là tràn này có ho, thì phải có cả hở, thế thôi. Chứ còn nói về mà những cái điểm mà kỳ bí huyền bí thì không phải. Vâng. Ví dụ như buồn bộ chạy nên mà ảnh bu lao ra mình rất vạt xuống rồi ảnh bò vô thì rồi không mất. Con ấy con rắn à? Cho nên họ sợ, họ ít có đi qua cái đường này. Họ thấy cái nhánh đây kìa, những toàn đây rất cái mà họ cưa hết trơn bớt rồi. Mà cưa này chỉ có bên cây xanh mà uống cưa, tức là nhà nước á. Rồi. Vì sợ mưa bão nè, chứ còn thực tế không ai dám đụng tới thôi. Vâng ạ. Đây tôi đã chuẩn bị xong bột mì
và cũng đã xin những cái vị thần ở cây đa này được phép là cho những cái dòng chữ, những cái ký hiệu ở tấm bia nó nổi lên để xem là nội dung của nó như thế nào. Hy vọng rằng các bạn gần xa, những người Việt Nam mà yêu văn hóa, có thể là ở một cái vùng miền nào đó, thậm chí là ở nước ngoài, cũng có thể là đọc được cái nội dung này, hiểu được cái nội dung này và có một cái lời giải cho những người mà quan tâm. Bây giờ sẽ thử xem mà nó có ăn cái bột mì này không và có hiện lên không. Đấy, chú thấy rõ chưa? Cả ông Lê Văn Lo ông đọc được chữ này không? Đấy thì hy vọng là ông ấy coi được thì những nhà sử học hàng đầu Việt Nam thì có thể biết được. Dương Trung Quốc rồi đó. Vâng. Tìm nguồn gốc xuất xứ ở cái tấm bia này là Có ngoài những cái ký tự chữ viết thì có cả những cái ký tự rất là lạ, ví dụ như những cái hình tròn này. Đấy, chỉ có cái bột mì nó mới lên rõ được như này. Rõ chưa? Này mà không có thì không thể lên được. Đấy, tôi xoa đến đâu là chữ nó nổi lên đến đấy. Xếp mình hoa ra rồi cho dễ là dễ ấy. Vâng, để con làm nốt cái này ấy. Dưới chữ mấy chữ dưới trắng này. Đấy, chưa nổi hết lên chú nhờ. Rồi, xin phép mà bỏ lọ hoa ra. Rồi thì cái này giống một cái bùa nữa ấy. Bùa chú. Tất nhiên là cái phần giữa của cái bia này thì nó bị nứt một chút. Đây, đây bây giờ. Ôi, cái chỗ này là mình mà không ấy lên là không biết là có chữ luôn.
Chữ này rất đẹp. Không hiểu là ngày xưa người ta khắc bằng sẽ bằng những cái dụng cụ rất là thô sơ thôi, nhưng mà tất cả đều rất là rõ nét và có ý nghĩa của nó. Cái dưới này chắc chắn là rất giống bùa nhỉ. Có rất nhiều những cái vòng tròn nó nối với nhau và hình trong một cái hình vuông rất kỳ lạ. Đây cũng là một công việc đòi hỏi sự tỉ mỉ. Tôi thấy có cả những cái chữ ở dưới đế nữa, nhưng mà bởi vì đã bị xây đè lên rồi. Nhưng mà nếu mà các bạn nào mà nhìn đọc những cái chữ nho này mà quen ấy, thì là kể cả thiếu nét thì vẫn có thể đọc được. Tôi sẽ xoa hết để đề phòng có những cái ký tự mà mình bỏ sót. Đấy, hết lên xong mình sẽ lấy cái khăn mình lau qua thì sẽ để lại cái đấy cho ăn vào trong. Rồi. Rồi lấy cái khăn lau. Đón thẳng cái đào trên kìa. Vâng. Chú đã giờ nhìn thấy cái chữ mà nó rõ như này chưa? Đây là lần đầu tiên đúng không? À. Mặc dù ở đây rất là lâu rồi. Tại vì nó thật ra không ai giống đụng tới. Vâng. Nhưng mà là không đạt không hiểu đi rồi đạt. Nhìn sao thôi. Bây giờ nhờ có bột mì vô nổi chữ này. Vâng. Nếu mà nhìn vào đây thì sẽ bị ấy, thì tôi sẽ lấy cái khăn khô này, tôi lau đi những cái phần đây, thấy chưa? Lau đến đâu là nổi đến đấy luôn. Vậy là xong. Đây là công trình của tôi, đã làm cho tất cả những ký tự ở tấm bia này nổi hết lên. Các bạn hãy
cố đọc và có thể lưu lại cái hình ảnh này để cái phần nào mà khó hiểu thì có thể nhờ những cái chuyên gia giáo sư họ sẽ giải đáp. Vậy là sau một hồi cố gắng thì tôi cũng đã cho tất cả những cái dòng chữ trên tấm bia đá này nổi lên. Tuy nhiên tôi vẫn có một cái cảm giác gì đó, một cái điều gì đó linh cảm thôi, nó thuộc về cái linh cảm rằng là ở cái gốc cây đa này và ở cái tấm bia đá này còn nhiều cái điều bí ẩn hơn nữa. Chính vì vậy mà tôi sẽ quay trở lại đây vào đêm nay, khi tất cả thành phố chìm trong sự yên tĩnh và bóng đêm. Bây giờ là đêm, tôi đang tiến vào cây đa, nơi có một cái bia được cho rằng có những ký tự trấn yểm mà sáng nay tôi đã cất công để đọc được. Không phải đọc được mà là để nhìn thấy rõ hơn những cái ký tự đó. Các bạn có thể thấy rằng là đường phố Hội An vào ban đêm vẫn có lác đác những bóng người. Phía trước mặt đang là cái cây rồi. Bây giờ thì tôi sẽ bật đèn lên để xem mọi thứ sáng nay tôi đã làm còn lại gì và hiện trạng ra sao. Mọi thứ vẫn còn nguyên. Có thể thấy rằng là vào ban đêm như này, nhìn những cái ký họa ở trên tấm bia nó hiện lên một màu trắng trông khá là đáng sợ. Và trên tay tôi đang là một số cái thiết bị đo sóng mà tôi đã được kênh Discovery của Mỹ tặng để tìm kiếm sự hiện diện của những tần số lạ. Cái tần số này thì có thể lý giải theo góc độ khoa học khi chúng ta tìm kiếm sự tồn tại của thế giới bên kia hay là một cái nguồn năng lượng bí ẩn nào đó, thì hai chiếc máy này sẽ kêu lên báo hiệu cho tôi biết rằng thực sự rằng là có cái năng lượng hay không. Và bây giờ thì cũng là ban đêm rồi. Ban đêm thì những cái sóng tạp từ những cái nguồn ở trong không khí nó sẽ giảm hơn.
trong cái gốc cây này hiện nay thì tôi chỉ nghe thấy tiếng côn trùng kêu. Khi tôi tiến lại gần thì tiếng côn trùng ngắt hẳn. Tôi đang quay về phía hai chiếc máy, và hai chiếc máy này được dí sát vào tấm bia đá. Vẫn không có năng lượng nào đó, vẫn chưa có cái điều gì đặc biệt xảy ra. Có lẽ tôi nghĩ rằng là một ai đấy phải đọc được những cái ký hiệu này thì may ra. Tôi nghĩ rằng như vậy, phải đọc được những cái nội dung ở trên tấm bia này thì mới có thể có được một cái điều gì đó đặc biệt chăng? Ồ, bây giờ thì tôi sẽ để hai chiếc máy ở dưới ban thờ như thế này và thật là tĩnh tâm. Những người từ thiên cổ, tôi đang đi tìm kiếm sự hiện diện của những vong linh từ xa xưa. Ui, hơi có tín hiệu. Mặc dù không thể đọc được những dòng chữ ở trên này, những cái dấu tròn tròn này là một cái gì đó, có thể là, theo tôi suy đoán thì cũng có thể là cái cách ngắt âm hay như nào đấy, hay là một cái ý nghĩa gì đấy để cho những cái người mà đọc được nội dung của tấm bia này có thể làm được cái nghi lễ đấy chẳng hạn. Nhưng mà tôi sẽ cố hết sức có thể, đó là tôi sẽ lẩm nhẩm những cái điều mà tôi suy nghĩ ở cái thời đại bây giờ. Hỡi những người từ thiên cổ, con là một người sống ở thế giới hiện tại. Con rất mong muốn tìm kiếm sự kết nối với một thế giới mà những người trần mắt thịt như con vẫn còn đang hoài nghi, vẫn còn đang đi tìm kiếm.
con rất muốn biết có sự tồn tại của thế giới đó hay không. Nếu như có, xin các người hãy cho con một tín hiệu, dù là nhỏ nhất. Con biết rằng có thể vía con khá là cao, không thể nhìn thấy được các người. Chính vì vậy, con đã sử dụng những chiếc máy này. Những chiếc máy này có thể đo được những tần số rất là nhỏ, những sóng rất là nhỏ. Thì các người có thể sử dụng năng lượng đó để cho con biết. Ui, vậy rằng là không biết rằng những cái lời nói của tôi đã thành hiện thực hay là như thế nào. Tôi nghe thấy cả tiếng chó sủa nữa. Tôi nghĩ rằng là không biết rằng là trùng hợp hay là đúng là có những cái tín hiệu lạ. Tôi nghĩ rằng tôi nên rời khỏi đây thôi.